Hello, xin chào tất cả mọi người nhé. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Hôm nay Liễu làm video này để chia sẻ với các bạn nói về cái sự thay đổi của khách hàng của Liễu. Bạn này tên là Hồng, hiện tại bạn đang là ở Đồng Nai. Bạn ấy kinh doanh kem trị mụn trắng da. Đấy, và từ ngày mùng 2 tháng 5 thì bạn ấy có nhờ mình tư vấn cho bạn ấy cách bán hàng hiệu quả ở trên Facebook. Đấy, thì hai chị em cứ nói chuyện qua lại bình thường. Bạn ấy có chia sẻ một chút là về cái tình hình đơn hàng của bạn ấy là bạn ấy chỉ bán được cho người quen thôi, còn người lạ thì chưa có ai cả. Đó, đúng chưa? Đây, và đang rất là nản. Đây, các bạn có thể đọc nhá. Đây này, bạn đang rất là nản. Thế thì sau một thời gian mà mình tư vấn, mình hỗ trợ thì em ấy đã quyết định dùng cái công cụ Inbox FB, công cụ bán hàng siêu đỉnh cao, kèm với chiến lược bán hàng chuyên nghiệp ở bên mình, ở bên Liễu cung cấp. Thì các bạn để ý nhá. Đây, các bạn để ý là đây, đến ngày đây mình hướng dẫn bạn như bình thường. Đây, mình cho bạn thêm vào nhóm khách hàng của mình này, để nhóm đào tạo của mình á, và yêu cầu bạn xem các livestream ở trên YouTube của mình. Nó chỉ là một phần thôi, và cái chiến lược, cái công thức đăng bài hút khách của mình mới là quan trọng. Đây, mình đã hướng dẫn bạn ý này. Và bây giờ và cho đến đến một ngày thì bạn ấy báo cho mình là ra đơn liên tục từ cái phương pháp mình áp dụng luôn. Đây, ngày mùng 6 tháng 5 này. Bạn đã từ ngày mùng 2 tháng 5 nhá, cho đến khoảng ngày mùng 3 ngày sau thì bạn ấy chuyển khoản cho mình. Và đến ngày mùng 6 tháng 5, sau khi mình hướng dẫn thì bạn ấy bảo là tương tác Facebook của bạn đã tăng hơn trước rồi. Đây, cho đến ngày mùng 7 tháng 5 thì bạn ấy đã nhắn tin cho mình là chưa em được một đơn lẻ rồi. Khách lạ luôn. Đấy, các bạn có thấy không ạ? Quá tuyệt vời đúng không nào? Tất cả mọi thành công đều có một cái sự cố gắng và sự kiên trì ở phía sau đó. Các bạn, mình vẫn nói với khách hàng của mình là chỉ cần các bạn kiên trì áp dụng đúng những gì mình hướng dẫn thì bảo đảm với các bạn là bán hàng cho người lạ vô cùng dễ dàng luôn. Đây. Đây, bạn thấy không ạ? Đây, lại khoe là bán được cho một đơn như là khách quen mua lần đầu. Đây này. Đây này. Vào đến ngày mùng 8 tháng 5 bạn lại khoe cho mình là bạn đã có được 2 hộp kem nữa do khách lạ. Đây này, bạn vừa kết bạn luôn. Ok chưa? Mọi người thấy chưa? Bạn ấy rất là vui đúng không ạ? Bạn ấy rất là vui khi mà liên tục ngày nào bạn ấy cũng có đơn lạ như vậy. Đấy, từ khi biết mình là bạn đi được 4 đơn rồi. Chỉ sau 2 ngày. Đấy, tiếp tục ngày hôm đó bạn ấy lại thêm được một đơn người lạ nữa ngày mùng 8 tháng 5, 21 giờ 53. Các bạn ý không ạ? Nhờ gợi ý đăng bài của mình. Đấy, như vậy là hôm nay bạn được 3 đơn lẻ luôn. Như vậy các bạn có phải là như vậy, có phải bão đơn không ạ? Quá là bão đơn đúng không nào? Đây, các bạn thấy nhé. Đây này, đến ngày 15 tháng 5 lại khoe được hôm nay đi được 2 hộp kem nữa. Đấy, khách lạ luôn, 3 hộp chứ không phải là 2 hộp. Đây ạ. Quá là tuyệt vời luôn. Đúng không ạ? Đây 16 tháng 5 được một đơn. Hầu như là ngày nào bạn ấy cũng có đơn.
đúng không ạ? Chỉ khi rằng là bạn ấy bận hoặc là bạn ấy bị chặn tương tác thì không có đơn thôi ạ. Đây, đúng không ạ? Còn đây là cái nhóm đào tạo của mình. Đây là nhóm đào tạo khách hàng của mình, hỗ trợ khách hàng của mình. Đây, khách của mình cũng khoe đơn rất là nhiều. Mặc dù là mình chưa giúp được họ nhiều nhưng mà họ vẫn khoe đơn với mình. Đây ạ. Đây, bạn để ý không ạ? Hồng này, hôm qua em đi được 6 body với cả 2 kem mặt. Hôm nay lại được đơn lạ combo body với cả mũ nữa. Khách lạ tự nhắn tin hỏi mua luôn. Đúng không ạ? Đây, bạn Thảo Nghi này cũng vậy. Đều là có những cái đơn lạ từ khi mình hướng dẫn các bạn ấy xong nhá. Vậy thì nếu như mà các bạn xem được cái video của mình mà các bạn gặp tình trạng giống các bạn này là chỉ bán được cho người quen mà không bán được cho người lạ, các bạn bị cạn khách và các bạn đang khó khăn đội nhóm, thì các bạn hãy inbox ngay cho Liễu nhé, để Liễu hỗ trợ các bạn những cái giải pháp tối ưu nhất nha.